Ngày 12 tháng 8, Bộ Quốc phòng Belarus thông báo chuẩn bị điều động các đơn vị thuộc một lữ đoàn cơ giới đến các khu vực được chỉ định. Trước đó một ngày, Bộ Quốc phòng Belarus cho biết xe tăng từ một trong các lữ đoàn cơ giới của nước này đang được chuyển tới khu vực biên giới với Ukraine nhằm tăng cường lực lượng. Ngày 10 tháng 8, Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko tuyên bố tiêu diệt một số máy bay không người lái xuất phát từ Ukraine. Quyết định tăng cường các nhóm quân được đưa ra dựa trên tình hình ở Ukraine và tỉnh Kursk của Nga. Trong một diễn biến liên quan cùng ngày, Nga xác nhận Ukraine kiểm soát 28 điểm dân cư của tỉnh Kursk và gây thương vong cho dân thường, trong đó có trẻ em. Tổng thống Putin cảnh báo sẽ đáp trả xứng đáng cuộc tấn công của Ukraine vào biên giới Nga, đồng thời tuyên bố sẽ không hòa đàm sau những động thái mới của Kiev.